Bình luận viên Hải Thanh Story đã từng nói về nhà tù sướng nhất thế giới, nơi mà những tù nhân sống ở các khu nghỉ dưỡng và được trả tiền. Thậm chí có những tù nhân còn biểu tình vì không được cung cấp máy chơi game thế hệ mới nhất. Thì giờ đây, hãy đến với siêu nhà tù khủng khiếp bậc nhất ở trên thế giới. Siêu nhà tù này còn được gọi với một cái tên khác, đó là trung tâm giam giữ khủng bố. Và để vận hành một siêu nhà tù như vậy thì đòi hỏi một nguồn kinh phí rất lớn đến từ chính phủ của nước sở tại. Để giảm bớt gánh nặng tài chính này thì phía sở hữu nhà tù đã đề xuất cho đất nước giàu có bậc nhất trên thế giới, đó là nước Mỹ, thuê một phần nhà tù để giam giữ các tội phạm nguy hiểm bị trục xuất. Phía sở hữu nhà tù cho biết thì chi phí này khá rẻ với Mỹ nhưng lại là nguồn thu đáng kể đối với họ, giúp họ duy trì hệ thống nhà tù theo mô hình bền vững. Đây quả thật là một đề xuất xưa nay hiếm. Và chúng ta đang nói đến một siêu nhà tù tại El Salvador. El Salvador là một quốc gia tại châu Mỹ. Nếu bạn tưởng tượng hoặc cố nhập vai mình là một tay anh chị khét tiếng ở El Salvador, từng đứng đầu một băng đảng, điều hành buôn lậu và sát hại đối thủ không ghê tay, thì có một nơi mà chắc chắn bạn không muốn đặt chân đến, đó là Secot, trung tâm giam giữ khủng bố lớn nhất thế giới. Các chữ cái đó là tên viết tắt theo tiếng Tây Ban Nha. Đây không phải là một nhà tù theo kiểu truyền thống, mà là một cỗ máy nghiền nát bọn tội phạm, một hố đen mà một khi đã rơi vào, bọn tội phạm sẽ không bao giờ nhìn thấy ánh nắng mặt trời theo đúng nghĩa đen. Nhắc đến El Salvador, nhiều người sẽ nghĩ ngay đến một quốc gia nhỏ bé nằm ở Trung Mỹ, đầy rẫy băng đảng và bạo lực. Nhưng đó chỉ là một phần ở câu chuyện. Ở vùng đất này, mỗi ngày đều là một bộ phim hành động với những cuộc đối đầu giữa cảnh sát và tội phạm, giữa cái nghèo và sự xa hoa, giữa những bãi biển đẹp tựa thiên đường và những khu ổ chuột đầy nguy hiểm, những nơi nhiều rủi ro bậc nhất trên thế giới. Đây là nơi có thủ đô nguy hiểm nhất hành tinh, nơi mà chỉ cần một bước ra đường mà không có thuế bảo kê cho một băng đảng là có thể bạn sẽ chào ông bà của mình. Nhưng đồng thời, đây cũng là nơi có những bãi biển tuyệt đẹp dành cho dân lướt sóng, những người kiên cường và một tổng thống đang cố gắng thay đổi cả một đất nước bằng chính sách bàn tay sắt. Trong đó có nhà tù đáng sợ bậc nhất hành tinh. Đây không phải là một nhà tù bình thường mà có thể gọi là một thành phố nhà tù rộng 166 ha, được bao quanh bởi những bức tường cao 11 mét, phía trên chằng chịt dây điện cao áp. Đây là một nơi không dành cho những kẻ yếu tim. Không ai vào đây có thể liên lạc với thế giới bên ngoài, không có điện thoại, không có internet, không có báo chí, chỉ có những bức tường lạnh lẽo, những hàng lính canh vũ trang đầy mình và một bầu không khí chết chóc. Secot không chỉ là nơi giam giữ mà còn là một nơi khiến những tay anh chị cũng phải mủn lòng. Nhắc đến nhà tù thì hãy nói về hệ thống an ninh, thứ được quan tâm bậc nhất, và có lẽ bây giờ nhiều người đang bắt đầu suy nghĩ về những bộ phim vượt ngục. Secot gồm có 8 tòa nhà bê tông cốt thép, mỗi tòa nhà có 32 phòng giam. Mỗi phòng giam như vậy lại rộng khoảng 100 mét vuông với những chiếc giường kim loại cho 100 tù nhân. An ninh tại Secot tất nhiên không phải dạng vừa đâu. Nếu ai đó nghĩ đến câu chuyện đào hầm trốn như El Chapo hay dùng lính canh hối lộ để mở cửa như trong phim Hollywood thì hãy quên hết đi. Trước tiên, muốn thoát khỏi đây, bạn phải vượt qua lớp tường bê tông dày như bong ke quân sự, cao như một pháo đài thời Trung Cổ. Nhưng ngay cả khi bạn có đủ thể lực để leo lên đó, thì điện áp hàng ngàn vôn sẽ khiến bạn trở thành một miếng thịt chín trước khi kịp nghĩ đến bước tiếp theo. Và bước tiếp theo là gì? Nếu bạn đủ may mắn, thì bạn sẽ phải đánh bại hơn 600 binh sĩ và 250 cảnh sát đặc nhiệm đang tuần tra liên tục. Đừng mơ về chuyện dùng cây bút làm vũ khí đục tường kiểu cũ, giống như trong những bộ phim, bởi Secot có hệ thống cảm biến rung, có thể phát hiện ngay cả những rung động nhỏ nhất. Và trên cao, máy bay không người lái sẽ liên tục quần thảo, theo dõi từng bước di chuyển. Nếu trí tưởng tượng của bạn vẫn phong phú khi mà tin rằng có thể vượt qua hàng rào điện, vượt qua hệ thống lính canh, vượt qua hệ thống camera, thì cũng chẳng có con đường nào để mà chạy cả. Bởi vì Secot nằm ở khu vực rừng rậm hoang vu, xung quanh chỉ toàn quân đội vũ trang đến tận răng. Bỏ chạy khỏi Secot chẳng khác nào tự mình bước vào địa ngục. Và Secot lại là một địa ngục khác. Bên trong Secot sẽ không có những phòng giam nhỏ xinh dành riêng cho từng tù nhân như trong phim Mỹ, không có giường nệm, không có cửa sổ, chỉ có những căn phòng nhốt rộng cả trăm con người. Không ai được ngủ riêng tư, không ai được tắm thoải mái, không ai có lấy một chỗ để dựa lưng. Ánh sáng chói chang từ đèn LED chiếu 24/7 khiến tù nhân có thể mất phương hướng, không biết ngày hay là đêm. Mọi cử động đều bị kiểm soát, mỗi miếng ăn đều phải chờ đợi. Ở đây người ta không sống mà tồn tại giống như những con thú bị nhốt ở trong lồng sắt. Muốn đi vệ sinh cũng không có chuyện riêng tư, chỉ có một xó góc trong phòng giam. Muốn uống nước, hãy đợi đến khi lính canh phát nước theo lịch cố định. Còn nếu bị ốm, phải tự chịu vì ở đây không có chăm sóc y tế tử tế cho tù nhân. Chuyện thăm nuôi cũng hãy quên đi,
không có gia đình, không có luật sư, không còn ai nhớ những kẻ đã bước vào đây là ai. Một khi đã vào Secot, người ta sẽ biến mất khỏi thế giới như thể chưa từng tồn tại. Sự thật là hầu hết các nhà tù trên thế giới đều có khu cải tạo, tức là nơi tù nhân có thể học nghề, có thể đọc sách hoặc lao động để giảm án, hoặc trở thành một người bình thường khi ra tù. Nhưng ở Secot thì không có bất kỳ một chương trình cải tạo nào. Điều đó đồng nghĩa với việc sẽ không có lớp học, không có sách vở, không có lao động dành cho tù nhân và cũng không có bất kỳ một hoạt động ngoài trời nào. Không có thăm nuôi, không có điện thoại liên lạc với gia đình. Một khi vào đây, tù nhân chỉ có thể sống trong tuyệt vọng với tương lai duy nhất, đó là bị lãng quên ở trong nhà tù. Những điều này kể ra thì thật là khủng khiếp, nhưng tại sao El Salvador lại phải xây dựng một nhà tù không lối thoát như vậy? El Salvador cũng như rất nhiều những quốc gia tại khu vực Nam và Trung Mỹ nổi tiếng với tỷ lệ tội phạm cao. Và với gần 2% dân số trưởng thành đang thi hành án, đang ở trong tù, thì El Salvador hiện có tỷ lệ tù nhân cao bậc nhất trên thế giới. Số tù nhân gia tăng là kết quả của những biện pháp chống bạo lực băng nhóm, từ đó gây sức ép nặng nề cho hệ thống nhà tù của nước này. Nói một cách khác, những kẻ phạm tội thay vì ở ngoài đường bây giờ đã được đưa vào tù. Hãy quay ngược về thời gian trước năm 2019, khi El Salvador là một trong những quốc gia nguy hiểm bậc nhất trên thế giới. Hai băng đảng khét tiếng bậc nhất là MS-13 và Barrio 18 đã thống trị đường phố, với những màn combat còn tàn bạo hơn cả phim hành động. 6.000 án mạng mỗi năm, tức là cứ mỗi 90 phút lại có một người trở thành nhân vật chính trong một vụ án mạng. Tổng thống của El Salvador, ông Nayib Bukele, đã quyết định làm điều mà không ai dám làm trước đó. Đó là bắt sạch bọn tội phạm và nhốt vào một nơi mà chúng không thể làm loạn nữa. Và thế là Secot ra đời, trở thành nơi giam giữ của hàng chục nghìn thành viên băng đảng. Và kết quả, tỷ lệ án mạng tại El Salvador đã giảm hơn 90%. Trên đường phố, những người lương thiện đã xuất hiện nhiều hơn là những kẻ xấu. Người dân giờ đây có thể ra đường và đặc biệt thoải mái vào những khung giờ không phải là ban đêm. Là có một câu hỏi được đặt ra tại nhà tù Secot, đó là nhà tù như vậy thì đã ai trốn thoát hay chưa? Nếu bạn từng nghe về những vụ vượt ngục chấn động như Alcatraz vào năm 1962, hay El Chapo đào hầm trốn khỏi nhà tù Mexico, hoặc là những tay anh chị dùng tiền mua chuộc lính canh để biến mất trong đêm, thì bạn sẽ tự hỏi, liệu có ai từng trốn thoát khỏi Secot hay chưa? Câu trả lời ngắn gọn, chưa, và chưa từng ai trốn thoát khỏi nơi này. Điều này hoàn toàn không phải là ngẫu nhiên, mà là vì Secot được thiết kế để không có bất kỳ một lỗ hổng nào cho bất kỳ một tù nhân nào vượt ngục thành công cả. Không trốn thoát được vì những cái không dưới đây của nhà tù Secot. Đầu tiên là không có hầm ngầm. Những vụ trốn ngục nổi tiếng như của El Chapo tại Mexico đều nhờ vào đào hầm, nhưng El Secot thì hoàn toàn không có khả năng này. Mặt sàn bê tông siêu dày, có cả cảm biến rung, chỉ cần có dấu hiệu cảnh báo là an ninh sẽ được kích hoạt ngay lập tức. Hệ thống camera theo dõi thì hoạt động không thiếu bất kỳ một giây nào, và không có một giây phút nào tù nhân có thể thoải mái lên kế hoạch để mà chạy trốn. Cái không thứ hai đó là không có cách nào liên lạc với thế giới bên ngoài. Không thứ ba đó là không ai dám giúp đỡ tù nhân vượt ngục, tức là không có sự tiếp ứng từ bên trong. Và không thứ tư đó là không có nơi nào để trốn nếu chạy ra bên ngoài. Bởi vì Secot không nằm trong thành phố mà nằm giữa khu vực rừng núi hoang vu như đã nói, xung quanh là quân đội tuần tra dày đặc. Nếu ai đó có phép màu mà chạy ra được thì cũng sẽ bị săn lùng ngay lập tức. Dù Secot chưa có ai từng trốn thoát được, nhưng điều đó không có nghĩa là không có ai đã từng thử. Vào tháng 4 của năm 2023, một nhóm tù nhân MS-13 đã tìm cách lợi dụng sự hỗn loạn khi chuyển tù, nhưng bị phát hiện ngay lập tức và bị trừng phạt rất nặng. Tiếp tục vào tháng 7 của năm 2023, một số thành viên của băng đảng Barrio 18 đã cố gắng dùng vật nhọn để cạy cửa phòng giam, nhưng hệ thống cảm biến rung đã phát hiện ngay. Thế là mọi nỗ lực trốn thoát đều kết thúc trước khi chúng kịp tiến xa hơn. Hiện nay thì có hai luồng ý kiến về Secot. Những người ủng hộ thì nói rằng đây là giải pháp tốt nhất để xóa sổ tội phạm, để người dân El Salvador có thể sống trong hòa bình và yên bình. Họ cho rằng không có tù nhân nào đáng được khoan dung, bởi chúng đã làm quá nhiều tội ác, đã đốt phá, đã gieo rắc những nỗi sợ hãi trong suốt nhiều thập kỷ. Nhưng những người phản đối thì lại cho rằng Secot là một cỗ máy quá tàn bạo, không có xét xử công bằng. Nhiều người bị bắt khi chưa có bằng chứng rõ ràng, một khi bị tống vào đây, có thể chết dần chết mòn mà không ai biết đến. Vậy thì Secot là gì? Nó là công lý hay là địa ngục? Là bước tiến của an ninh hay là nỗi kinh hoàng của nhân quyền? Chỉ có một điều chắc chắn, Secot là nơi mà ngay cả những tên tội phạm khét tiếng nhất cũng phải sợ hãi. Ở đây không có hy vọng, không có ánh sáng tự do, ở đây chỉ có tuyệt vọng mà thôi. Với những bức tường không thể xuyên thủng, hệ thống an ninh nghiêm ngặt đến mức không ai có thể trốn thoát được, và cuộc sống khắc nghiệt đến mức chính những tù nhân cũng phải sợ hãi, Secot thực sự là một hố đen không lối thoát. Một khi bước vào đây,
Tù nhân không còn là con người, không tự do, không hy vọng. Họ chỉ có thể chờ đợi thời gian nghiền nát mình và chờ đợi kết cục ở một nơi mà ngay cả bọn tội phạm cũng không dám nghĩ đến. Nhưng đây cũng là một nơi mà El Salvador đang chào hàng với Mỹ để giam giữ những kẻ nhập cư nguy hiểm nhất. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.